chào anh em nghệ nhân nhá. Vâng, lại là em Dũng Trọng Hạ My đấy ạ. Hôm nay 23 tháng 5 tiếp tục lên đường tuyển chim cho anh em. Ở nhà hiện tại cũng hết hàng tuyển rồi. Hiện tại là còn khoảng 2-3 em hàng tật lỗi thì tới này sẽ thanh lý nốt cho anh em. Còn hôm nay đi thì xem là hàng họ chất lượng thế nào. Nếu mà được thì lại chiều tiếp tục có video hình ảnh cho anh em nhé. Vâng, anh em cùng theo dõi nhé.